Okay, so let's do correction of video tonight. So this evening, we have two essays to correct now. One long one and one shorter one for Miss Lin and Miss Cát Tường. So they're in class IELTS 39, yes. Okay, hôm nay chúng ta sẽ sửa bài của hai bạn trong lớp IELTS 39 còn lại. Hai bài viết. Okay, we're working on Cam 14 Test 1 Writing Test 2, okay? Chúng ta đang làm writing test 2 của test số 1 trong cuốn Cam 14. Some people believe that it is best to accept a bad situation, such as an unsatisfactory job or shortage of money. Others argue that it is better to try and improve such situation. Discuss both these views and give your own opinion. Một số người tin rằng tốt hơn hết để là chấp nhận một tình huống xấu, ví dụ như là công việc không mãn nguyện hoặc là thiếu tiền. Một số người khác tranh luận rằng tốt hơn hết là ráng làm sao cải thiện được những cái tình huống đó. Thì các bạn phải discuss cả hai cái, phải biện luận cả hai cái cách nhìn nhận này và cho cái ý kiến cá nhân các bạn. Ok, tại vì hai cái ý kiến này á, nó trái ngược nhau, cho nên á, là các bạn không thể nào chọn tôi là chọn trung lập ở giữa được dễ dàng đâu nha. Mình phải chọn một trong hai thôi. Because these two ideas are opposite of each other, so you have to choose one of them. You cannot be impartial. You cannot be in the middle that easily, you know. And remember, you have to discuss both these views equally, okay? Now, let's see Miss Cát Tường. She's doing it like 400 and something words. This is actually the first time she writes, so 423. Lần đầu tiên bạn viết luôn á, là 423 chữ. So try to squeeze it down to 270 to 300, okay? That is the practical amount of words count in the real exam situation. Trong tình huống đi thi thực sự, đó là 270 đến 300, đó là cái practical word count. Đó là cái số chữ đếm mà nó hợp lý, thực tế. Because of course, you won't have enough time to write that much. And the more you write, actually, the more you can be out of topic and make mistakes, of course. So try to practice, stay within the limit about 270 to 300, okay? Tôi nhớ là bây giờ càng viết nhiều thì không có dám là càng nhiều điểm đâu nha. Càng viết nhiều thì sẽ có nguy cơ càng lạc đề nhiều và càng phạm lỗi nhiều, thì đúng không? Cho nên ráng làm sao luyện tập để mà nó làm sao mà nó bóp lại khoảng 270 đến 300 thôi nha. Okay, some people think that bad circumstances such as un là một cái nguyên âm, cho nên là phải là un. So un is un is basically vowel, so you have to use un, such as an unsatisfactory occupation. Ủa, số này nó bị qua đây vậy? It should be like this, you know. Or financial shortage, sự thiếu hụt về tài chính. Has to be accepted, nó là have to be nha. It's actually two things you're talking about: unsatisfactory occupation and financial shortage. Two things, so plural form, okay? Dạng số nhiều, tại hai thứ mà. Have to be accepted, whereas a few whereas a few, cái chỗ này phải là phẩy xong rồi whereas chứ. It's comma and then whereas a few others claim that it is great to strive and improve situation by making efforts. Cái chỗ này là thành đoạn mới phải không vậy Tường ơi? Dạ đúng rồi, em quên cắt xuống. Okay, so enter. This is a first body paragraph, nên là đoạn đầu thân bài. Okay. Conformity, sự tuân thủ theo with the status in society. External problems that affect their lives and make excuses about their economic situation, such as lack of employment or very demanding jobs to accomplish.
It is argued by those who have unexhaustive and no lucrative jobs. More adverse working conditions. Cái đoạn này thì không hiểu gì luôn á. I don't understand what you mean by this one. Thì chắc nó bị dư để... I think this part it's not necessary, and if you put it there, it can actually confuse readers. Những cái đoạn mà dư thừa như vậy nhiều khi đọc một cái rồi không hiểu rồi xong bị confused. Trừ điểm CC. Trừ điểm coherence and cohesion. Careful with that. Don't write too much, okay? It can affect your CC score, okay? Coherence and cohesion. Okay, for instance, unskilled. Are hired by manufacturing industries. A company who offer arduous jobs, những công việc rất là nhàm chán và mệt mỏi, offer arduous jobs. Without a vision to get over those circumstances, try to look for better. Cái từ trying to do something nó là văn nói nha. Try to do something is very spoken. So how can you improve this one? Và tất cả những cái động từ mà có chữ get gì đó nó cũng là văn nói và không trịnh trọng. Take cũng vậy. Những cái phrasal verb đi kèm với là take hoặc là get hoặc là try thường là nó không trịnh trọng nha. The phrasal verbs that go together with get, take or try are often informal. You need to avoid using them in writing, okay? To get over, it's overcome. Phải vượt qua mới đúng nha. To overcome those circumstances. Attempting to look for better opportunities. Nỗ lực để mà tìm cơ hội tốt hơn. Những nhân viên thường là ở lại đó. Thường thôi nha, chứ đâu phải ai cũng muốn ở lại. It's often because not everyone wants to stay there, you know. So try to use these words to make your essay sounds more objective. Mình nên dùng những từ như often, usually, can, may, could, might to make your essay sounds more objective, you know, because not everyone remains in bad job, you know. Or attempt to without a vision to overcome those circumstances, or attempt to look for better opportunities, hoặc là nỗ lực để tìm những cơ hội mới. Cái này là cái lý do tại sao một người ta làm vậy nè. This is the reason why people conform. That's why people this is the reason for your first paragraph. Đây là cái lý do cái đoạn đầu tiên trong bài của em đúng không? Do người ta cảm thấy cái sự tuân thủ với cái trạng thái xã hội của họ. Some people feel conformity with the status in society. This is the reason for your first body paragraph. Another reason. Because people accept every drawback and the lack opportunities. Một lý do khác là bởi vì another reason is because people accept every drawback. Hơi bị sai về chính tả nha, grammar nha. It's a bit wrong in terms of grammar, be careful. Even though they are skilled. Không phải ai cũng accept đâu. Not everyone accept
drawbacks and things like that, you know. So try to use words like usually, for example. Con người ta thường là chấp nhận. People usually accept. Not everyone accept. Even though they might be, có thể thôi. Có thể là, mặc dù họ có thể thôi là những người làm công có tay nghề. Even though they might be skilled workers. Or people with glittering careers. What is glittering career? Exciting, admired by many people. Good. Very good. Một cái ngành nghề mà tỏa sáng, chói lọi, chói lóa. As glittering career exists in multiple countries. It's hard to find a job because there is a financial crisis in the country. There can be, có thể có một cái khủng hoảng kinh tế, tài chính ở đất nước đó. Because there can be a financial crisis in the country. Therefore, people need to have a tight budget or họ có tight budget chứ họ không có cần phải có một cái tight budget. If there's a financial crisis, people have a tight budget already. They don't need to have a tight budget, you know. Nó không có nghe hợp lý và logic cho lắm trong trường hợp này. Therefore, people have a tight budget and need to accept. Con người ta có cái ngân sách rất là hạn hẹp và cần phải chấp nhận những cái loại công việc khác. Cái này là cái vấn đề về logic, suy luận trong cách hành văn. Em coi lại video em sẽ thấy được vấn đề tại sao hay sửa như vậy. Try to watch the video several times. You understand why I correct your logic, your thinking in writing. People have a tight budget and need to accept other type of jobs to sustain the family. Con người ta có một cái thu nhập rất là hạn hẹp và cần phải chấp nhận những loại công việc khác để nuôi sống gia đình họ. Venezuela has gone through the biggest financial crisis in history. Is it migrate or immigrate? Careful. To come and live in a different country. Đi đến nước khác sống. To immigrate means like you leave the country to go to another country to live. And so employment and moreover food. So people need to be humble and accept the ups and downs of life. What? Nó không có hợp lý chút nào á. Em ghi là Venezuela đã trải qua cái khủng hoảng kinh tế tài chính lớn nhất trong lịch sử và con người ta đi ra khỏi đất nước đó bởi vì không có nghề, không có công việc và ngoài ra là thức ăn. Cho nên con người ta cần phải khiêm tốn và chấp nhận cái lên cái xuống của cuộc đời. Nó nghe nó không hợp lý. It doesn't sound so logical. Why people immigrate? Because they want a better life. Tại sao con người ta immigrate? Tại vì họ muốn cuộc sống tốt hơn chứ không phải là bởi vì thế này. This is not the reason why people immigrate, you know. It doesn't make sense. Nó nghe nó không hợp lý luôn á. Know what I mean? Yeah. Yes. Cái ý này immigrate nó phải nằm ở cái phần mà giúp cuộc sống tốt hơn mới đúng không? I think this part immigrate need to be in other paragraph, you know, when you talk about like try to improve situations. Okay, let me rewrite this one for you, okay? Thì viết lại cho coi nè. Theo cái ý của em nè, I'm trying to rewrite it in your idea, okay? The biggest financial crisis in history
and it is incredibly difficult to keep jobs, và cực kỳ khó để mà giữ công việc. Thì mới dẫn đến chuyện này, cho nên con người ta mới cần phải khiêm tốn và chấp nhận. Em hiểu không Tường? Dạ hiểu. You understand why, right? It's incredibly difficult to keep jobs. That's why people need to be humble and accept the up and down of life. Nó nghe hợp lý hơn rất nhiều luôn nếu mà em ghi như vậy. It's much more logical if you think it this way. Okay, careful with logic. Nói cho bạn nào thì không nói vậy. Cẩn thận với logic, tại vì các bạn, cái vấn đề về biện luận về ngôn ngữ các bạn còn tùm lum lắm. However, tại sao lại ngược lại? In contrast, why is it the opposite way, the other way? Then you need to talk to, because you need to give your opinions on this topic as well. Because if you can correct the mistake of your friends, you will learn a lot. You know? Yes. So try to open your mic and try to focus on the task of your friend as well, you know? Ủa, cái ý đằng sau này nó có ngược lại với đằng trước như vậy Tường? Em ghi là một số người đối diện với lại những cái sự khó khăn và ráng đạt được cái mục đích của họ để đạt được thành công. Xong ý 2 là họ khẳng định rằng con người ta cần phải có một số cái thói quen nhất định và tầm nhìn để mà tiến bộ lên như một cái cá nhân. Ủa, hai cái ý này nó đâu có ngược nhau đâu. These two ideas are not the opposite of each other. Oh. Cho nên phải dùng linking words đúng nha, phải dùng từ nối đúng nha. You need to use the right linking words also. As an example, immigrant who decide to travel abroad to find a better lifestyle. Mình không có dùng cái thì hiện tại tiếp diễn trong văn viết nhiều lắm đâu nha. Hiện tại tiếp diễn trong văn viết để nói về cái xu hướng đang thay đổi trong xã hội, hoặc là cái trend, xu hướng. Trường hợp, nhưng mà cái hiện tại tiếp diễn á, nó lại có một cái tác dụng đó là nó làm cho cái văn nó trở nên bớt trịnh trọng đi nha, mà mình không muốn điều đó. Cho nên sử dụng hiện tại đơn thôi. Try to use present tenses, okay? Present simple, not present continuous, because it makes the essay sounds less formal. The only case you need to use present continuous is when you want to describe a trend or changing situation in the society, okay? Otherwise, do not use it. Often struggle, thường là gặp khó khăn thôi. They often struggle with culture shock, thường gặp vấn đề với cái gọi là sốc văn hóa. With culture shock. Nếu mà đằng sau giới từ như thế này thì thường á, nó sẽ là cái gì? 3 trường hợp. Thứ nhất đó là cụm danh từ. Thứ nhì nó sẽ là động từ ở thể verb ing á, verb ing á. Và cuối cùng là đại từ. So after preposition, like for example with, if you use verb, it needs to be verb ing form. And after a preposition, you can have a noun or noun phrase or pronouns. Struggle with culture shock, struggle with adjusting the budget to have a formal education, and struggle with breaking language barriers. Đó là 3 cái struggle đó.
much better to develop their careers and obtain a better position in their lives. Bộ cái ý này nó liên quan gì với lại cái vừa rồi em đang chứng minh không vậy? This one is not related to what you are trying to prove, you know. Several habits such as mental health, time management. Cái ý này nó không liên quan gì luôn á, nói về sức khỏe tinh thần hoặc là sự quản lý thời gian, không liên quan. These things are not related, so oh wait, không lẽ hai kết bài lần hả? Two conclusion? You have double conclusion? What? And finds to place the adversities. Adversity. Oh wait. Countable. I think that it's beneficial to develop habits from a young age to have a clear vision and avoid future economic or whatever else, hay bất kỳ cái gì khác. Cái này nó nghe không trịnh trọng nè, Văn nói nè, và nó nghe mơ hồ. Tại vì bất kỳ cái gì khác nó nghe rất là mơ hồ, nó không có rõ ràng là cái gì cả. When you say whatever else, it sounds very vague, rất mơ hồ, very vague. And in IELTS, the ideas must be clear, concise and precise as well. Trong IELTS nó rất là trọng cái vụ mà ý tưởng nó phải rõ ràng. Thứ nhất nè, concise, cô đọng, tức là không quá nhiều từ, and precise, và chính xác nữa. So be careful. Either economic or what? I think you can just end here. Ngừng đây được rồi. Thường á là một cái bài văn mình có thể chấp nhận là cho một cái đại từ nhân xưng I. Tại vì bài văn task 2 nó rất là trịnh trọng, task 1 rất là trịnh trọng luôn. Nó sẽ không dùng đại từ nhân xưng nhiều, mà nó sẽ tìm cách ẩn đi mấy cái đại từ nhân xưng đó. Nhưng mà có cách để mà ẩn hết, không thèm xài luôn một đại từ nhân xưng nào cũng được, mà để thể hiện cái ý kiến cá nhân của mình. So basically, task 2 and task 1 writing IELTS, it's very formal. You should not use personal pronouns. I, you, me, we, they, us, or something like that, you know. Try to avoid using them, okay? Vì thế rất là đem lại rất là có lợi để phát triển những thói quen từ một lứa tuổi trẻ, để có được cái tầm nhìn tốt, tầm nhìn rõ ràng và tránh những cái bất lợi trong tương lai. Đó chỉ vậy thôi là được rồi. Just that, you know. Đây, cái chỗ này muốn tránh này cũng được, dễ ợt à. Theo nhận định cá nhân của tôi thì là có thể ai được nha. Còn nếu mà không viết theo cách này, có cách nào khác không? Có thể nói là it is much better, and in general, nhìn chung, it is much better to support overcoming problem and finding a solution. Rất là tốt, cho nhìn chung tốt hơn nhiều là ủng hộ cái ý tưởng của chuyện gì đó. You can do this. Nhìn chung tốt hơn nhiều để ủng hộ cái ý tưởng của việc vượt qua vấn đề và tìm ra giải pháp để mà đối đầu những cái khó khăn. Thì em ghi cái câu như này thôi là cái ý của nó là biết em ủng hộ cái gì rồi. Không cần phải dùng cái chữ my opinion hay là ai gì luôn á. Just write like this. Through the ideas, people can know what is your idea, what is your opinion already. You do not need to use my opinion or I or whatever. Đó, Tường hiểu ý thầy không? Linh hiểu ý thầy không? Yeah. Make sure you understand, okay? So this one, it's not necessary. Okay, let's see how long it is. Giờ coi nhiêu chữ nè. Em bôi đen hết.
bấm Control, bấm Shift, chữ C. Just how can I say, choose them, drag them, drag them, and then Control Shift C. You can see word is 339 nhé. It's still a bit longer than necessary. Nó vẫn gọi là tương đối là nhiều hơn cần thiết. But at least it's almost 100 words less than before. Ít nhất nó vẫn hơn cái trước đó là em viết là gần 100 chữ luôn á. Okay. Now Miss Linh. Tường, you have any question? No. Actually, I think this is not a difficult task. Thầy không nghĩ đây là một cái task too khó đâu. The numerous people argue that. Rough circumstances, những tình huống rất là khó nhằn. Financial problem or job, this is a factor. It's better for individuals. Or others believe that it is better to make. Có những sự theo đuổi hả? Cái câu mà cả hai bên của cái tranh luận này sẽ được bàn luận trong bài luận này thì cái câu đó nó không quan trọng luôn á. Nó cái style viết như vậy á, bây giờ nó đã trở nên lỗi thời rồi. Và thầy nghĩ là không nên sử dụng nữa, không nên lạm dụng cái cách viết đó như vậy. I think this style to say that both sides of this argument will be discussed in the essay, I think this style is a bit obsolete already. Nó lỗi thời rồi, obsolete rồi. I think just end it here. Okay, but then I have to be careful with the view count. 265. Still good enough. 265 vẫn đủ tốt mà. And during the control is a reasonable way to control unforeseen situations. Để kiểm soát những tình huống mà không lường trước được hả? To control unforeseen situations. Instead, making any changes because tenacity, sự lì lợm, sự bền bỉ và sự lạc quan. Because tenacity and optimism can be a positive attitude in helping stabilize mentality. Để giúp làm ổn cái mentality, right? What is mentality? Let's check this word, okay? I know this word, but I need to check. Cái cách suy nghĩ cụ thể của một người. Nó bằng chữ mindset á. Mentality is mindset. To stabilize mindset or stabilize mentality. Để làm ổn định cách suy nghĩ ha. To maintain persistence. Một khi đã học cách để mà giữ vững cái sự bền bỉ kiên trì. Once having learned how to maintain persistence in awful conditions. Cái chữ awful thường nó là mang cái nghĩa mà thể hiện cảm xúc nha các bạn. Cho nên tệ quá, kinh khủng, kinh hoàng. Cái chữ đó nó thể hiện cái cảm xúc của người viết quá nhiều mà trong văn viết á. Task 2, Task 1 tuyệt đối không có biểu cảm nha mọi người. Task 1 là văn tường thuật thấy cái gì thì nói cái đó thôi. Task 2 là văn biện luận, nghị luận xã hội chứ không phải là văn biểu cảm nha. Tuyệt đối tránh những cái nào mà để biểu cảm quá nhiều, you know. So task 1 writing is actually a report. Whatever you see, you report it. Task 2 writing is about discussion essay. You do not have any room to express your emotions. So try not to use words like this. Because these words like this express emotions, you know. To maintain persistence and adverse condition. Check this word out. Tính từ adverse. Negative or harmful effect of something. Adverse conditions. We'll come up with nè, cẩn thận mấy cái phrasal verb nha.
phần đông 95% là phrasal verb, nó không trịnh trọng á. 95% of phrasal verbs are informal, be careful. Could devise, nghĩ ra, tìm ra được. Could devise some resolution to improve situations or take prosperous what? Để mà có những động thái giàu có trong tương lai. What? To take prosperous action in the future. What do you mean? Thì như cái này nó tự sửa hả thầy? Em ghi là prosper thôi ạ. Proper action. À, what do you mean? Proper action. Những hoạt động phù hợp. Đúng rồi. Tiếng nghe kỳ kỳ. Tự nhiên. Để có những động thái giàu có trong tương lai. What? What? To take proper action in the future, okay? Xa ơi. It's my cat. Ngao. Ngao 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 ngao. To improve situation or take proper action in the future. In addition, people with diligence, con người với cái sự mà diligent means hình như là sự bền bỉ vậy. Nỗ lực rất nhiều, làm việc rất cẩn thận. Diligence. Sự chăm chỉ, bền chí, làm việc cẩn thận. Diligence. Cái từ tiếng Việt của từ này là gì ta? What is the Vietnamese version of diligence? I was trying to think of. Anyway, diligence. Positive attitudes. Thái độ tích cực hay là những thái độ tích cực? Is it positive attitude or positive attitudes? Mình nói về thái độ tích cực nói chung thôi mà. We talk about positive attitude in general, you know? So no as. I generally content with the current conditions as they focus on the other part of their life. Thực sự là cái logic của Linh á, thầy rất là thích luôn á. Tại vì nó nghe nó rất là nó rất là gọi là nghe thuyết phục. I think your logic actually do sounds great because it's actually quite convincing, you know, and it works. Thực sự em hình như Linh học thầy như lâu rồi tao. How long have you been learning with me? Em nhớ em học thầy từ tháng 9 hay sao ạ? Wow, I think even more than that, I think. Let me check. You came from class, I think. It was a long time ago, I think. Yeah, I think before even September. But I think your logic has improved a lot. Thầy nghĩ là cái logic của Linh đã cải thiện rất là tốt luôn á. I think. Because it sounds much more convincing now than before. On the other hand, there are some who go beyond. To go beyond này, cẩn thận. Be careful with this phrasal verb, okay? Cẩn thận với lại cái phrasal verb này. To go beyond comfort zone. As they believe that they can broaden limits. Có thể làm rộng ra những cái giới hạn ha. Đúng là phải là làm rộng tri thức, mở mang tri thức, chứ làm rộng giới hạn thì cũng không phù hợp cho lắm. I think broaden limits doesn't sound right. We often say broaden horizon, mở mang các chân trời mới. Broaden knowledge, mở mang tri thức. But broaden limits, nah.
Có thể đẩy lùi những giới hạn đúng không? Can push limits, I think is better. They can push limits. Push their own limits. Có thể đẩy lùi những cái giới hạn của riêng họ. And create appropriate measures. Và có những động thái phù hợp for tricky situation, cho những tình huống mà nó rất là khó xử, tricky situations. Một khi những vấn đề được vượt qua, once the problem are overcome, there would be once the problem are overcome, it would be a valuable lesson to deal with similar conditions in the future. Good. Agree to accept an unsafe job or loss of income, they are likely to do something thì bằng là they are prone to something, okay? But you do not use likely and prone together. Không dùng prone hoặc likely cùng nhau nha. Likely. They are often prone to pressure. Họ thường là dễ bị dính áp lực. They are often prone to pressure. Những áp lực hả? Is pressure with S, no? Okay, it's uncountable, but it can be countable, yes. Những áp lực. An anxiety disorder và những cái gọi là rối loạn về lo âu, anxiety disorder. Tác động không mong muốn, adverse impact on their mental health and furthermore quality of life. Therefore, this may result in efficiency then affect the entire progress of a country. Sau đó ảnh hưởng nguyên cả một cái tiến trình của đất nước. Ngoài cái chuyện ảnh hưởng đến cá nhân, cái ảnh hưởng đất nước nữa. Of course, beside from individuals, they can affect the family or the country as well. Nghe có vẻ thuyết phục. It actually sounds convincing enough. In conclusion, people should make efforts to should make efforts to face difficult situations. It can help open new horizons and bring valuable lessons for the future. Yeah, I think your writing is good enough. Các Tường có hỏi gì bài của Linh không nhỉ? Hay Linh có hỏi gì bài của em không? Dạ không. Cẩn thận, mình nên hỏi nhiều hơn để mình có thể mà học được nhiều hơn. You need to ask more in order to learn more, you know. Otherwise you keep making the same mistakes. Nếu không là em không hỏi thì em sẽ lại phạm phải những cái lỗi y chang như vậy. Và có thể là mình nghĩ là mình hiểu nhưng mình không hiểu sâu. Mà hiểu nông cạn. Sometimes you think that you understand it. You have no question, but actually you understand very lightly, very superficially. Một cách mà trên bề mặt thôi. Superficially. You don't understand deeply. Be careful with that, okay? Okay, any question? No? Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.